Hello mọi người, dạo này thì tụi mình thấy tụi mình cũng hơi già rồi mọi người, U40 rồi, nên tụi mình cũng quan tâm về sức khỏe với trang trí nhà cửa nhiều hơn. Tụi mình đổ tiền vô đó. Lúc trước thì tụi mình ngồi làm việc, tụi mình dùng cái bàn với ghế của chị chủ nhà luôn. Thì bây giờ tụi mình cũng muốn đổi qua một cái bàn nâng với cái ghế công thái học để nó hỗ trợ sức khỏe nhiều hơn. Thành ra là chiều nay thì tụi mình có hẹn thợ ở cái cửa hàng công thái học qua để lắp bàn với lại lắp ghế. Còn sáng nay thì tụi mình sẽ đi một cái siêu thị nội thất của Nhật Bản để mua một vài món đồ dùng ở trong nhà. Khu nhà của tụi mình, anh chị chủ đang có một cái idea là bây giờ sẽ xây một cái tấm để nối lại hai cái dãy nhà. Xong rồi có thể để bàn ghế để buổi chiều mình chill chill. Bữa giờ là hơi ồn một xíu do là cái anh thợ đang làm. Mọi người xem đến cuối video để thấy là cái công trình này nó hoàn thành như thế nào nha. Ngoài ra thì đằng trước cũng cho thuê thành một cái quán cà phê, thì tụi mình cũng rất mong chờ xem là cái quán cà phê nó như thế nào. Nghe nói là do là các anh người Pháp mở nên cũng khá là háo hức. Hôm bữa mình lướt trên Google Maps á, thì vô tình thấy cái quán Mindfully này. Hôm nay thì tụi mình đi thử và tụi mình cảm giác rất là hài lòng về tất cả mọi thứ về cái quán. Mình thấy là về chất lượng đồ uống với đồ ăn rất là ngon, đặc biệt cà phê rất là ngon. Bánh thì đa số theo tụi mình biết là bánh là tiệm tự làm. Tụi mình gọi bagel với một phần kaya toast rất là ok.
và tụi mình cũng rất thích cái không gian quán, nghĩa là nó không quá cầu kỳ á mọi người. Trang trí rất là đơn giản nhưng mà nhìn nó rất là đúng cái tên của quán luôn, nó rất là mindfully, nhìn rất là nhẹ nhàng, peaceful, cho nên là tụi mình nghĩ là tụi mình sẽ ghé ở đây thường xuyên. Tụi mình muốn mua cái kiểu này nè mọi người, nhưng mà nó không có size lớn, có 5 lít à, Nên là tụi mình sẽ chuyển qua loại này 12 lít. nhưng mà cũng ok. Cái này cái cong cong, Cái cong cong hai cái cong cong, hai cái thẳng, một hai, một cái sau, một cái sau. Xe. dễ chứ. Dẹt luôn á. Yeah, tụi mình đã lắp xong cái kệ rồi mọi người ơi. Và thật không ngờ là nó rất là dễ lắp luôn, chỉ cần bật là nó vô hết. Cũng không có phải siết ốc hay gì hết luôn á. Kiểu lần đầu tiên mà tụi mình unbox với lại lắp ráp một món đồ mà nó nhanh gọn lẹ như vậy luôn á. Wow. Bây giờ thì tụi mình sẽ dọn đồ từ bên cái kệ cũ này qua bên cái kệ mới. Tụi mình tính sai mọi người. Cái kệ này nó hơi nhỏ so với cái đồ tụi mình đang có, nên cái khu xung quanh ở trên này nó hơi chật. Rồi tụi mình mốt thấy nãy nó có bán cái họ bán cái đồ treo đó, thì chắc mốt tụi mình mua thêm cái đồ treo, mình sẽ bỏ đồ lên đây luôn. Tiếp theo thì tụi mình sẽ unbox cái thùng rác này. Đẹp quá ha.
bên thợ họ lắp cái bàn với cái ghế xong á thì tụi mình cũng sẽ dọn dẹp với mình chỗ để cái kệ này. Đây là cái bàn với lại cái ghế công tác học mà tụi mình đặt của hãng Tego. Thì cái bàn này nó sẽ nâng được mọi người, mình có thể nâng hạ tùy thuộc theo chiều cao của mình. Cho nên là khi mà mình đang ngồi làm việc mà mình muốn đổi tư thế thì mình cũng có thể nâng cái bàn lên và sau đó mình đứng làm việc. Sau khi nâng xong thì mình có thể đứng, mình vừa làm việc xong mình vừa ngắm cảnh qua khung cửa sổ. Hôm bữa mình lướt Facebook thì có thấy một cái triển lãm ở De La Soy. Thật ra chỗ này là tụi mình cũng chưa có đi bao giờ. Thì hôm nay tụi mình sẽ đi tham quan thử. Nó là một cái digital art exhibition. Tụi mình mới vừa tham quan triển lãm Interlude ở De La Soy xong. Thì đây là một triển lãm mà bao gồm các artwork của những cái bạn nghệ sĩ trẻ ở Việt Nam. Thì tụi mình thấy khá là hay, có nghĩa là nó có một cái góc nhìn khác
thường mình sẽ nhìn những cái graphic, những cái đồ họa bình thường hay cái idea của tụi mình, nhưng mà đây là có cái góc nhìn khác, kiểu mấy bạn làm 3D, mấy bạn làm chuyển động nhiều, và đặc biệt tụi mình khá thích cái chạm ở cuối cùng là có thể tương tác bằng cái tay. Nhưng mà tiếc là cái không gian triển lãm nó cảm giác là nó hơi nhỏ và nó hơi ít, cho nên là tụi mình đi chưa có đã lắm. Hy vọng là lần sau mình sẽ có những cái triển lãm khác nó thoải mái hơn, mình khám phá được nhiều hơn. Bình thường tụi mình sẽ đi siêu thị để mua đồ cho ăn trong một tuần, nhưng mà hôm nay thì thứ hai, tụi mình chỉ mua có 2 món thôi, đó là rau tần ô với cà chua. Tại vì thật ra là hồi cuối tuần rồi mình về nhà về Bình Dương á, thì xong rồi mẹ có kho một cái nồi thịt kho hột vịt, mình có chôm lên Sài Gòn một mớ, thì bây giờ tụi mình sẽ hâm nó lại để ăn như là món mặn, và tụi mình chỉ hay nấu thêm canh thôi. Còn mình sẽ đi ngắm hoa.
nay thì cái cầu bắc giữa hai khu nhà của tụi mình cũng đã xong rồi, cho nên là tụi mình ra đây uống cà phê với lại ngồi chơi hóng gió một xíu. Còn cái quán cà phê ở trước cổng thì vẫn chưa có xong. Hy vọng là tới cái tập vlog tiếp theo thì tụi mình sẽ có dịp quay cho mọi người. Còn tới đây thì cũng hết vlog của tụi mình rồi. Hẹn gặp mọi người ở những vlog tiếp theo nhé. Bye bye.